là nghệ nhân rồi, mang tiếng nghệ nhân rồi mà không có đầu ra cũng buồn lắm chứ. Cũng như nghệ sĩ mà hát không có ai nghe. Thì mình nói lại con mình rồi, mình nói con có gia đình rồi á, con đừng có phụ nghề này. Cha mẹ mất thì truyền lại cho con. Như vậy mình làm là coi như được 30 mấy năm nay. Nói chung ra nghề này không bao giờ mai một được. Không bao giờ luôn. Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay vẫn là ngày thứ nhất và đoàn của Color Man đang có mặt tại tỉnh Bình Thuận. Bình Thuận và Ninh Thuận thì có thể nói là cái cộng đồng người Chăm còn rất là nhiều, và chính vì vậy cho nên là các cái làng nghề truyền thống của họ cũng còn được kha khá. Và ở tại Bình Thuận này thì có một cái ngôi làng Chăm mà vẫn còn làm một cái nghề truyền thống, đó là làm gốm. Và cái làng Chăm này nó nằm ở thôn Bình Đức, xã Phan Hiệp, huyện Bắc Bình. Từ thành phố Phan Thiết về đây là khoảng 70 km về phía Bắc, và nếu mà đi lái xe thì khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ thì tới. Trước mặt của mình đây là một cái nhà mà mình nhìn qua cái khung lưới B40 thì mình thấy là như đang là một cái hộ dân đang làm gốm. Nào, mời quý vị và các bạn cùng theo chân Color Man vào, chúng ta trò chuyện và khám phá xem là người Chăm làm gốm có khác gì với người Việt mình hay không nha. Rồi, chào cả nhà. Dạ, em chào anh, chị. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ là 5 giờ chiều nhưng mà mình thấy là các anh chị ở đây vẫn còn đang miệt mài. Em xin lỗi, anh tên gì anh? Anh Sổi, Lâm Hùng Sổi. Dạ. Color Man đang ngồi cạnh anh Lâm Hùng Sổi là một nghệ nhân. Chị là bà xã anh hả anh? Bà xã nhà. Dạ, em chào chị. Ủa anh chị, cái nghề này nhà mình làm bao nhiêu, đã lâu chưa anh? Lâu rồi. Coi như nghề này đời ông bà mình để lại cho cha mẹ đó. Rồi bây giờ cha mẹ mất thì truyền lại cho con. Như vậy mình làm là coi như được 30 mấy năm nay. Riêng anh là 30 mấy năm. Rồi. Còn chị với lại chị bên đây là phụ anh thôi. Cái này con ở nhà là nó phụ đó. Nó làm ai cũng làm, nó phụ được cái gì nó phụ. Đó vậy, ví dụ như nhồi đất, móc đất nè. Rồi lên rồi nó hốt cái thùng bột này nè. Như mình ngâm đất rồi mình tưới nước tưới đồ rồi nó hốt lên vậy nữa, lát nữa mình bóc qua lần 2 cho nó nhuyễn xong mới nhồi lắm. Đó rồi lại diễn như vậy rồi bắt đầu mới nhồi mới làm. Cái đất sét này là ở đâu mình mang đến vậy anh? Ở trên lôn cái đường rầy xe lửa. Rồi đó là mình lấy đất sét từ trên đó về hả anh? Đó lấy về. Cái này mình làm cứ mỗi ngày mình đi lấy hay là đâu mình đặt nè, hồi đó lấy. Bữa nay á, thì nói chung ra thì mấy đồ đất cát bữa nay người ta xí phần hết đó. Rồi ở huyện ở xã nó để lại cái khâu đất nó không có được tốt. Đó thành ra bữa nay đất đồ cũng mua hết. Thì toàn bộ gì cũng mua hết. Nhưng cái đất sét mình chọn nó có tiêu chuẩn gì không anh? Tiêu chuẩn chứ. Nói chung ra đất sét nó có ba loại đất. Đó, cái này thuộc là đất trắng nè. Rồi có đất nó màu đỏ nữa. Tức là đất đồng ý đất trắng mà nhưng nó vẫn tốt. Đó thành ra là đất trắng mình làm cũng được. Mà nhưng là nó phải có độ dẻo. Tức là mình coi khi mình cuốc đất á, mình biết cái đường cuốc của nó là nó mịn á. Tức là nó không có sụp sạc á, là mình biết là đất đó tốt. Thành là loại trắng. Còn cái loại màu đỏ nữa, loại đất đỏ nữa. Đất đỏ tức là nó pha cái đất đỏ vô là bắt đầu về nhà rồi mình rưới mình bóc lên là đất đó mà hồng đẹp lắm. Đúng mà nói vậy. Nó đắt hơn không anh? Đất sét đỏ cái đất sét trắng nó cái nào đắt hơn anh? Thì màu đỏ thì lúc nào nó cũng đắt hơn. Nó đắt hơn. Nó đẹp. Mà khi đất trắng này nè, mình có một loại đất để tha lên nữa. Tức là đất nó nằm riêng, tức là đất đó là đất đỏ riêng á. Đó để mình tha. Đó mình làm xong nè, rồi mình tha lên cho nó màu nó thành màu đẹp á. Rồi em thấy rồi.
Quý vị và các bạn, mình mời quý vị và các bạn cùng đi theo Colorman vô đây xem một chút xíu nha. Đó. Đây là cái này là cái cũng là ông lò phải không anh? Ông lò lớn. Lò lớn để người ta nấu cái sông lớn á. Dạ. Đây quý vị và các bạn, đây là những cái này anh gọi là cái chả hả anh? Chả. Sống trong thành phố thì không có thấy cái này. Dạ. Dạ. Thì cái chả này là ở vùng biển thì mới thấy nhiều nè. Và người ta sử dụng vô làm cái gì anh? Để làm gì? Họ ấy gà đó. Dạ. Cái gì ta bỏ gà vô để cái gì ta kêu rang muối. Đúng rồi. Đó. Tận dụng bữa nay là người ta có khi người ta giống như là cái nồi đất lớn vậy đó. Đó. Đúng không anh? Cái chả nhỏ thì để kho cá, còn cái chả lớn thì để còn cái kia nồi sông à. Dạ. Đó mấy cái nồi chỗ đó đó. Dạ. Cái kia là nồi sông á. Dạ. Còn cái này là thuộc cái này là khương. Dạ. Cái này là khương là để cho cái người làm đẻ đó. Khương anh. Đó cái lớn là em. Cái này anh. Đó, cái đó là khương đó. Khương. Em lật lên. Cái này là anh đã quét cái màu lên rồi phải không anh? Rồi quét màu để mai là nung á. Tức là xong gì hết rồi mình mới đưa vô lò nung. Mai mình mới thôi Dạ. mấy tiếng đồng hồ cho Dạ. nó giòn đất á. Rồi mình mới nung. Ủa anh, em không thấy ở đây mình có cái bàn xoay gốm mình nặng mình không là. Đó bàn này là bàn xoay của ngày xưa nè. Dạ. Này bàn xoay ngày xưa nè. Còn bàn xoay thời nay á. Dạ. Ngồi cái này là xoay đứng. Bây giờ muốn cần cho bà xã đứng làm quay không? Dạ anh xoay quay mình chút xíu đi cho khán giả họ xem. Tại khán giả cũng chưa bao giờ thấy cái bàn xoay. Cái bàn xoay này nó khác với lại cái bàn xoay của dạ. Đó, của các cái dân tộc khác thì cái bàn xoay của mình nó khác. Là vừa xoay vừa nặng ra luôn đúng không? Đây quý vị các bạn thân mến. Đây là cái khuôn đổ bánh căn nè. Trời ơi, dễ thương quá. Chắc lát mình phải mang vài cái, xin vài cái về làm kỷ niệm quá. Mua vài cái về làm kỷ niệm. Anh vậy mỗi nhà chỉ có một người là nghệ nhân thôi hả anh? Nghệ nhân là ở trong tỉnh nó phải chọn chứ, mình phải đủ kỹ thuật chứ. Làm có thi hả? Có thi có đi tham quan chỗ này chỗ nọ nữa. Dạ. Rồi mình góp ý nữa. Dạ. Vậy ở thôn mình ở cái thôn mình có được bao nhiêu nghệ nhân còn lại? Coi như gần cả 7-8 người nghệ nhân. 7-8 nghệ nhân ha. Coi như là nghệ nhân người ta lớn tuổi đã qua rồi. Người ta nghỉ hưu rồi. Rồi bắt đầu là nghệ nhân của những người trung niên. Dạ. Bên đồ mỹ nghệ đó. Dạ. Là nghệ nhân ở thuộc thôn Bình Tiến. Dạ. Rồi ở trong Bình Đất mình cũng có nữa. Là bà Nguyễn Thị Thanh Mai đó. Dạ. Bà năm nay bao nhiêu tuổi rồi anh? Bà năm nay 63 tuổi rồi. 63 tuổi. Còn anh dạ? Anh năm nay nhiêu? Anh chắc mình năm nay có 50 không? 56 tuổi rồi. Có 56 tuổi. Trời ơi, lớn hơn mình có 6 tuổi rồi, nhìn anh cũng trẻ ghê đó. Dạ, trẻ thiệt mà. Trẻ đâu trẻ. Làm bên nung gốm này nó mau hấp em mà. Mau hát lắm. Chẳng qua ở nhà chưa nung, nếu mà anh mà nung vài lần tự nhiên cái da mặt anh nó khô quá lắm. Nó vậy. Thành ra từ đầu năm tới giờ nhà mình chưa nung mới có nung một lần đầu thôi. Nó vậy. Mình nung ở ngoài giữa trời không có đưa lò à? Đó, cái lò nung đó ấy nó nung ngoài trời ấy thiên nhiên thôi. Nung ngoài thiên nhiên luôn hả? Gió. Nó nung theo chiều gió đó. Hễ thuận gió thuận nắng là coi như là đồ nung đồ nó đẹp. Dạ. Mà mình nung bằng cách nào anh? Mình cứ để ra giữa trời. Coi như là mình tắt ra một hàng rồi bắt đầu một lớp đồ một lớp củi. Nó vậy mà chắc theo chiều gió, nếu gió hướng nào thì mình xây họng ra. Nhưng mình chất củi nó chồng lên trên hay là mình để củi nằm dưới? Đâu mình phủ kín luôn hả? Đâu mình chắc là có hàng có lối cho em à. Có hàng lối. Tức là ví dụ mình chắc 3 hàng là mình để 2 lớp củi, bắt đầu mình chất lên. Rồi mình chất đồ lên, mình chất từ tới 1m6. Nó vậy từng lớp giống như tam cấp vậy. Dạ. Em hiểu rồi. Đây quý vị và các bạn, chúng ta hãy nhìn xem. Và cũng là sư phụ bà xã của anh. Chị Nguyễn Thị Minh. Dạ chị Nguyễn. Dạ. Chị Nguyễn Thị Minh.
Đầu tiên, người thợ phải rắc một ít cát trắng lên bàn để chống dính. Sau đó mới cho đất sét lên và bắt đầu tạo hình. Bàn xoay truyền thống của người Chăm ở Bình Đức không lắp trục xoay như của nhiều dân tộc khác, mà chỉ có tác dụng như một chiếc bàn kê. Muốn nặn được sản phẩm tròn trịa, người thợ phải đi vòng quanh bàn và dùng chính đôi tay của mình để định hình gốm. Khi xương gốm dần hình thành, chị Minh mới dùng một miếng vải nhúng nước vuốt đều lên mặt ngoài để tạo độ láng mịn. Có thể nói, vì công cụ thô sơ nên sự đẹp xấu của mỗi sản phẩm gốm gọ phụ thuộc rất nhiều vào đôi bàn tay của người thợ. Ồ, quý vị các bạn thấy chưa đó, cái miệng của cái nồi nó đã nhìn nó giống như một cái bình, chiếc bình rất là tinh xảo, là bóng mà mịn đẹp, rất là đẹp luôn, khác hẳn. Đó, nếu chúng ta so sánh từ trên dưới đây, ở đây là sừng sùi nhưng mà nhìn trên đây. Nó hơi hén mình nạo da. Dạ. Hén cái nạo da. Nạo cái lớp bên trong. À dạ. Cái này bắt đầu cái đoạn 1 thôi. Dạ. Cái đoạn 1 còn cái đoạn 2. Dạ, và đoạn 2 mình còn làm sao nữa chị? Đoạn 3 nữa. Đoạn 3 mình cạo. Dạ. Cạo xong rồi đoạn 4 là mình đem phơi. Thứ 5 em ra hầm để nung luôn á. À, tới giai đoạn thứ 5 là mới nung hả chị? Ồ. Anh một ngày mình trung bình mình ra được bao nhiêu sản phẩm vậy anh? Cả nhà mình làm nè. Dạ. Cả nhà mình làm, nếu trường hợp mình nếu mà làm ông lò thì hai vợ chồng làm một ngày 50 cây. Dạ. Đó, ông lò này nè. Dạ. Là làm 50 cây. Nói chung ra mình làm cũng như gối đầu á. Dạ, dạ. Nói gì? Bả làm coi như là chả, khương, nồi. Dạ. Chỉ nói cho nó đủ cái bao gồm cái gốm truyền thống đó. Dạ, dạ. Nhưng mà các cái sản phẩm gốm truyền thống này mình bán ở đâu? Cũng bán ở địa phương thôi. Bán ở trong tỉnh mình nữa. Dạ, dạ. Trong tỉnh Bình Thuận mình. Dạ. Mà thuộc là cái ven biển là nó xài nhiều nhất, tiêu thụ nhiều nhất. Đó. Ví dụ như là ở Phan Thiết nè. Dạ. Rồi như ở Cà Ná nè. Dạ. Dạ. Ở Vĩnh Hảo, ở Long Hương rồi. Dạ. Họ tiêu thụ liên tục luôn ha. Tiêu thụ liên tục. Dạ. Một cái lò vậy là khoảng bao anh giao anh bán ra ngoài cho giống như là đại lý là được bao nhiêu một cái? Cái này mình giao cho đại lý là 10.000. 10.000 một cái hả? Trời ơi. Một ngày thì anh cả gia đình, cả vợ chồng làm được 50 cái. 50 cái mà mới tới 7 ngày. Tới 7 ngày mới ra thành phẩm. Mới ra thành sản phẩm. 7 ngày mới được 50 cái thành phẩm hả? Rồi. Ý nói là đem ra nung á là mình tính ra là 10.000 một cái đó. Còn nếu mà làm mà giao cái này không á là có mấy ngàn. Ồ trời, một tuần lễ mà có, nếu vậy tính ra tuần lễ có nhờ mình làm sắp xếp đó, mình làm coi như ngày nào mình cũng làm đó. Dạ. Đó coi như là ví dụ bữa nay mình làm 50. Dạ. Thì để khô đó mai mình làm 50. Đó, anh dồn lại xong anh mới đem ra anh nung một lần đúng không? Thì cái sản lượng mình nó cao hơn một chút. Đó nó gì. Dạ. Tổng cộng tháng hơn được khoảng 10 triệu không anh? Một tháng hả? Hơn chứ. Dạ. Một tháng coi như trung bình là coi như nếu mà hai chồng mà làm đứng về làm gốm này là một tháng như vậy là gần cả 15 triệu hai vợ chồng á. Dạ. Còn đi ruộng đi nương nữa. Dạ. Đâu nói chung ra cái gốm này còn ruộng, còn bên ruộng đồ nữa nha. Dạ, dạ, dạ. Vậy cũng đỡ anh ha. Nó cực nhưng mà nó cũng đều tương đối. Vừa rồi mình cũng đi tham quan cho bên cái lò nung á. Dạ. Mà nói chung ra là cái đất này á, là nung ở trong lò nó không được, nung ngoài trời thì được. Nung trong lò là coi như là nó sẽ méo mà nó sẽ vỡ hết. Còn cái đất này đây dứt khoát. Đất này coi như là nung coi như là mấy tiếng đồng hồ. Coi như cái này mình nung là khoảng mất từ 2 tới 3 tiếng. 2-3 tiếng. Nếu mình nung ngoài trời á. Mà tùy theo hệ gió. Dạ. Hệ thuận gió, thuận nắng là coi như là nhanh đó. Còn nếu không thuận gió không nắng nữa lâu hơn một chút. Lâu. Còn mùa mưa còn căng nữa. Mùa mưa còn căng nữa. Dạ. Mùa mưa coi như là ở nhà vỡ vài. Dạ. Ở nhà vỡ coi như hé ra mà coi như còn đang đốt á, bắt đầu chuyển hướng mưa á. Dạ. Là bắt đầu đâu có kịp.
rồi đâu có đồ đậy đâu. Dạ. Chỉ nếu có tôn đó, miếng tôn đậy là cái nào giữ được giữ, bữa nay mà mưa có mấy tiếng hồ thôi chứ là Dạ. khó không. Dạ. Hiện tại giờ ở thôn này mình có bao nhiêu hộ làm cái này anh biết không ạ? Nếu mà tổng thu những người hồi đó nhiều lắm. Dạ. Rồi nói chung ra mấy cái đồ nguyên liệu bữa nay người ta coi như càng ngày càng khó. Dạ. Thành ra họ bữa nay là họ đi lên cái gì nhà nước có cấp phát cái đất 04. Dạ. Thì bữa nay người ta đi làm rẫy làm bái nhiều. Dạ. Thành ra chỉ là bỏ nghề. Bỏ nghề. Ồ. Chỉ còn có một số cho nó tổng cộng là cho nó 30 cái nhân viên mà để làm nghề. Dạ. Ở toàn thôn mình đó ha. Toàn thôn mình. Vậy là có khả năng là càng ngày nó càng giảm bớt nữa. Ồ, vậy anh có lo ngại là tới lúc nào đó coi như là cái làng nghề này nó sẽ mai một luôn, biến mất luôn. Mình lo ngại cho cái đời sau của con mình, cháu mình. Dạ. Dạ. Mình rất xót thương là chuyện đó. Dạ. Anh có bao nhiêu cháu anh? Mình có 4 cháu. Dạ. Nhưng có bao nhiêu cháu theo nghề này của anh? Nói chung ra thì nghề này thì từ bây giờ con mình đi học, nếu nó có về nó cũng theo nghề này luôn. Dạ. Thành ra cũng vô nghề này mình cũng nuôi con rồi để đi học rồi. Dạ. Thì Dạ. bây giờ có đứa út nó đi bên đại học. Dạ. Học trên Sài Gòn hả anh? Học Sài Gòn. Dạ. Nhưng mà rồi cậu út đó cậu có tính về đây không? Tính về theo nghề hay là chứ? Nói chung ra không biết sau này nữa nó ra nghề làm sao mà hay nó về đây nè, hay là phụ thấy mẹ cha đồ nó cũng phụ. Dạ. Nó phụ làm mà mình nói lại con mình rồi, mình nói bây giờ sau này nếu con có nghề có nghiệp gì đó, nếu rồi con có gia đình đồ con đừng có phụ nghề này. Dạ. Tuy rằng nghề này vậy thôi mà nó cũng đỡ ghê lắm. Dạ. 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 Rồi, quý vị các bạn thân mến, thì chắc có lẽ đây là một cái buổi trò chuyện nó ngắn ngủi thôi, và cũng Colorman cũng rất may mắn là đã tìm được đến một cái làng nghề ở thôn Bình Đức, là nghề làm gốm truyền thống của người Chăm. Và đây là một cái làng nghề mà mình nghĩ là đã có tồn tại đã vài trăm năm, và đó mình cũng chắc là Colorman cũng hy vọng rằng là quý vị các bạn cũng cùng với mình nhìn thấy đâu là cái sự khác biệt giữa cái nghề làm gốm truyền thống của người Chăm với cái nghề làm gốm của người Kinh, đúng không? Hoàn toàn khác, có rất là nhiều điểm khác biệt. Đất sét cũng khác, và cái cách nặng cũng khác nữa, cái bàn xoay cũng khác, và cái cách nung cũng hoàn toàn khác. Rất tiếc là cái thời gian nung thì không phải lúc nào chúng ta cũng thể chứng kiến được, và hôm nay cũng vậy. Dạ rồi, em cảm ơn anh chị rất nhiều. Dạ. Xin chào anh chị. Dạ. Rất khỏe. Dạ, tay chân quá.